chào tất cả mọi người lại đến với kênh MG Vlog của mình. Và chúng ta lại tiếp tục với chuyên mục Makeup Madness. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn makeup mùa xuân, hoa cỏ. Và mình lấy ý tưởng chính từ Make Me Love You của Taeyeon. Và chính makeup Kira với những hình dáng sticker, không biết là sticker hay là hoa thiệt nữa, thì những hình dáng, những bông hoa đó sẽ được đính trên mặt cùng với makeup theo chủ đề hoa lá, thì tông màu hồng và màu xanh lá cây là chủ yếu. Vậy chúng ta cùng bắt đầu nhé. Như các bạn để ý thì hôm nay ánh sáng có vẻ khác so với những video trước, đúng không nào? Thì bởi vì hôm nay từ cái phòng studio của mình thì mình đã dời hết dụng cụ ánh sáng và cũng như là các dụng cụ linh tinh khác thì xuống cái phòng ngủ của mình, bởi vì chỉ có phòng ngủ của mình là có máy lạnh thôi, còn phòng studio thì với cái thời tiết Sài Gòn bây giờ thì và hiện tại thì đúng nghĩa đen là đang có hai cái đèn nó cách mình chỉ tầm có đúng 2 gang tay thôi. Cho nên là nếu hôm nay các bạn thấy mình có vàng hơn mọi khi hay là nhiều khuyết điểm trên mặt thì cũng thông cảm giúp mình nhé. Và thời tiết hôm nay đã khiến da mình cực kỳ xấu khi trên trán đã nổi nhiều cái vết mẩn ngứa. Cái này là không phải là mụn đâu, mà cái này là mình bị dị ứng thời tiết, là nếu mà đổi mùa hay là nóng quá một phát là sẽ bắt đầu nổi mẩn lên. Và đây là các đốm đỏ trên da mặt. Và bước đầu tiên là mình sẽ làm ở ngoài camera, đánh kem nền và tạo khối cũng như là vẽ chân mày trước, để chúng ta vào phần chính là đôi mắt nhé. A few moments later. Sự thì hôm nay da mình nó không có hợp tác với mình cho lắm. Qua camera thì có thể không thấy được rõ lắm, nhưng mà nhìn trong gương thì các đốm đỏ vẫn còn ở đây dưới con mắt. Dù đã đánh kem nền, tức là dù đã đánh kem chấm khuyết điểm rồi, nhưng mà nó vẫn còn bị hiển thị gọi là cái blue undertone. Mình vẫn thấy cái màu xanh, một cái tông xanh ở dưới da nó bật lên. Không biết hôm nay kết quả sẽ như thế nào đây, nhưng mà cũng đã lỡ rồi. Thì tiếp theo là mình sẽ dùng bronzer để làm ấm gương mặt lên cũng như là tạo khối cho gương mặt. Vậy là mình đã xong hết cái phần nền cho gương mặt rồi, và mình cũng đã cái kẻ chân mày. Thì sau khi làm xong cái bước này và nhìn thành quả trong gương cũng như mấy ảnh, bởi vì lúc nãy mình vừa làm và mình vừa tự đấu tranh bản thân là thôi có nên dừng lại hay không, hay là có nên chạy khỏi đây hay không, có nên xóa hết hay không. Nhưng mà nghĩ lại tới cái cảnh mà tốn công tốn sức set đồ rồi nãy giờ chét lên mặt thì quyết định làm tiếp vậy. Và hiện tại kết quả khá là hài lòng. Yeah! Và cũng như bức hình ở đây thì mình sẽ sử dụng các màu chính là màu vàng, xanh lá mạ, màu hồng, màu nâu. Và tất cả các màu này mình sẽ dùng tông màu pastel để làm hiệu ứng mùa xuân nhẹ nhàng nhất có thể. Ok, bắt đầu thôi. Trước tiên mình sẽ dùng màu này qua massage để tạo độ sâu cho hai bên hốc mắt. Mình sẽ dùng đầu cộng và tạo chuyển động hình tròn để loang màu nhẹ hết mức có thể, chỉ tạo một chút gọi là nhé hàng cái nền màu nâu cho đôi mắt. Wow! Chính của chúng ta ngày hôm nay. Nhìn vào đây, mình suy nghĩ là mình sẽ sử dụng màu xanh lá mạ này, thêm chút màu vàng, màu hồng, hai màu hồng này luôn, để xem coi nó như thế nào nhé. Chúng ta bắt đầu bằng việc dùng màu xanh lá mạ đánh phần hốc mắt đè lên cái phần màu nâu lúc nãy, cũng theo chữ hình vòng tròn luôn.
bạn sẽ đánh nó ở phần đuôi mắt ra đến dưới bầu mắt. Mình sẽ chấm nhẹ một màu vàng lên trên cái nền màu xanh đó. Và các bạn thấy cái thao tác của mình là dậm lên, kéo ngang phần đuôi nó đến đỉnh bầu mắt. Tiếp theo chính là màu hồng. Cũng cùng thao tác dặn, chúng ta sẽ ấn đầu cọ lên phần bầu mắt. Mình sẽ dùng cái màu hồng nhạt hơn để đánh tới phần mắt trong, in the corner. Lúc này các bạn lau cái cọ của mình sạch là nhẹ nhàng dùng cọ đánh đều để các màu nó hòa trộn vào nhau. Đến đây mình dẫn một chút màu nâu cam để tạo độ sâu cho hốc mắt. Muốn cho phần để ấm cấp mắt của mình nó nhẹ nhàng và cái màu nó hòa vào nhau như thế này thì nên nhớ cái hoạt động cọ của mình chứ là chấm vào mắt. Và chúng ta kết thúc sẽ bằng việc kéo đường eyeliner mảnh ngọn nâu qua ngay đuôi mắt, tạo độ căng lên, kéo căng lên cho con mắt của mình. Và thế là xong. Về phần mắt hồng thì mình sẽ sử dụng màu hồng và màu cam san hô ở trên bảng mắt để làm điểm nhấn ở bên hai gò má cũng như là san nối với sống mũi để tạo một sự liên kết ở đây. Nhìn nhé.
Ui, vậy là sau bao công đoạn cực khổ thì đây chính là ly cao cuối cùng của chúng ta ngày hôm nay. Thật sự thì sau khi làm xong laser makeup này, bản thân mình cảm thấy rất là hài lòng với kết quả của nó. Chung cương thì phần kem nền cũng như là phần makeup nó rất là ăn rơ với nhau, đặc biệt là phần mắt. Wow, phần mắt chính là cái điều mà mình tự hào nhất ngày hôm nay. Hy vọng các bạn cảm thấy vui với video ngày hôm nay, và nếu các bạn thích thú thì hãy cho video này một like cũng như là subscribe để mình có thêm động lực để làm nhiều video mới trong tương lai. Subscribe. Và video hướng dẫn hôm nay đã kết thúc rồi. Xin chào tạm biệt mọi người, bye bye.